Keycap về anh em ơi. Bộ này mình order 1 tháng rồi, giờ mới về anh em ạ. Đây là bộ Keycap Profile SA, giá rẻ nhất mà bạn có thể mua được. Bộ này gần như có đủ tất cả các phím, anh em có thể thoải mái lắp trong mọi layout khác nhau. Trời ơi, bộc ra mà ưng thực sự luôn anh em ạ. Em này thì có chất liệu là nhựa PPT double shot, khá là dày dặn. Các chi tiết thì được in cũng rất là sắc nét. Lắp thử lên luôn xem có ngon không anh em nhá. Cảm nhận đầu tiên là cao thật anh em ạ. ISA của Aco đã cao như thế này rồi mà không ăn thua so với em này. Còn về thẩm mỹ thì không có gì để chê nữa. Mình đã thích em này từ lâu lắm rồi, bây giờ mới có cơ hội để sắm. Ok, giờ thì sao test nha anh em.